Guess I'm stuck with you, and that's that. 'Cause when it all falls down, then whatever. When it don't work out for the better. Phải làm sao để thôi vẫn bước, phải làm sao người hãy nói đi, khóc cho người ai khóc cho anh, tiếc sao đời em lắm bụi mờ góc xưa. Anh không biết bao nhiêu sao trên trời, anh không biết cuộc đời mãi ra sao, dù xa lão dù xa sao. Tình thương chẳng còn bao la biết mấy, những đêm ngủ còn trong tay khóc ướt vai con. Mẹ có biết con yêu mẹ nhiều dù câm nín, nhưng con thật lòng muốn nói. Anh sao đêm cho con sáng soi là mẹ yêu, khúc hát dù con trong giấc mơ là mẹ yêu. Mẹ là cánh chim cho con bay thật xa, mẹ sưởi ấm cho tâm hồn con mẹ yêu. Guess I'm stuck with you, and that's that. 'Cause when it all falls down, then whatever. Đôi môi khéo run đôi lời rằng anh đang rất nhớ em, chờ lạc chờ nhau nhé, cầm tay trên lối về, tình là một vũ trụ, 8 hành tinh, một trái đất, và trên trái đất ấy có 204 quốc gia và hơn 7 tỷ người. Nhưng tôi chỉ thích họ.有没有迷人的宝贝 Oh baby 痛快多在意我给你的爱 sẽ nắm tay em đi khắp nơi trên cả thế giới này, mặc kệ dòng người qua ta cứ sống khiêm nhường, chỉ xin một lần yêu sao cho xứng đáng một đời. Anh có cây bút nhưng không dùng vẽ hoa, nếu em có tờ giấy chắc anh viết lên vài lời ca. 对自己的梦想那坚定的模样，适合爱的笑容，有美丽的天，来别睁不开眼。Thôi thì học kỳ 1 coi như là nhé, kỳ 2 cố gắng sau vậy. He said one day we'll leave this world behind, so live the life. Anh không biết bao nhiêu sao trên trời, anh không biết cuộc đời mãi ra sao, dù xa lão dù xa sao. 未完，望眼遍地球，就是我，那你就不剩下指头。红颜如花，潦草做天中。 Tết Nguyên đán 2022 đang đến gần và vấn đề giữ tiền lì xì của con đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận. Và thậm chí là xuất hiện thông tin cho rằng từ Tết năm nay nếu như cha mẹ giữ hết tiền lì xì của con thì có thể sẽ bị phạt đến 30 triệu đồng.